Hello các cháu, chào mừng các cháu với kênh của ông Nguyên Vlog nhé. Let's go. Xin chào. Xin chào các cháu nhá. Hai mấy nửa bánh chưng bà mới đi lần đầu bà đi bơi nha. Mấy nửa bánh chưng bây giờ bà mới đi bơi lần đầu. Này đường đi ba xuống lần luôn nè. Hello các cháu, chào mừng các cháu với kênh của ông Nguyên Vlog nhé. Ông đã ăn được 21 nồi bánh chưng rồi. Hôm nay ông đi bơi một cái hồ bơi to khổng lồ như thế này. Các cháu cùng ông bơi nhá. Sáng quá cháu ơi. Vậy thôi đến đây sửa đúng không? Chưa qua tao đón đi ghê mà. Hai. Lên. Thôi đứng đây sửa nè. Quay. Ai thua? Đứng lên đây sửa 5 tiếng rồi sửa. Là ai lên trước? Ai lên trước á? Mở hết làm gì làm? Có quay rồi nè, đứng chưa? Rồi vô á. Vô. Không, tiếp tục không lên. Lên này thua thiệt á. Thằng Lục Đinh mà được ghê kìa. Thiệt á. Nãy giờ mai lên đó. Chưa ai lên. Mất. Ủa chứ lâu rồi. Ghê thiệt. Mình bé rồi. Thua ra nữa. Nè. Lên rồi. Thiệt. Lên. Xong rồi ai đây là đứa tôi là nhổ cậu lắm. Đứng lên. Rồi 5 tiếng thôi. Go lên. 5 tiếng thôi. Quay hai người luôn nha. Ai quay? Quay. Chưa quay được đâu. Quay đó. Không biết nữa. Coi lại. Tao không biết tắt đâu. Cái này tia nắng mà. Giờ không có chạy gì. Là lấy mắc này đúng không? Kim luôn. Đủ quá nhiều đấy. Tha hồ. Ngay lắm rồi. Cái này là thế hả? 10.000 nè. Xài đi. Tôi đâu mua công tiền. Lát lấy cái gì lót cái nồi. Ô quá. Không biết. Mẹ cốt không say không về. Rồi đấy, 24 lon. 24 lon mà 5 thằng thì có nghĩa là 5 4 20 một thằng 4 lon. Chưa về chưa lắm. 5 25 5 lon.
chưa phê mới là hai ba lô được quay luôn. Đây. Nhà trường có rượu lào mà. Rượu lào bữa đó.